Chào mừng bạn đến với kênh Cổ Nhân Xưa. Sau đây, mời bạn lắng nghe nội dung 5 câu chuyện thấm thía ngoài đời thực, giúp bạn suy ngẫm sâu sắc về cách sống tùy duyên và bình an hơn giữa cuộc đời đầy biến động. Hy vọng video này sẽ không làm bạn thất vọng. Nếu chưa đăng ký kênh thì hãy đăng ký ngay nhé, để hàng ngày nghe nhiều bài học hay từ các cổ nhân xưa dạy. Cuộc sống không phải lúc nào cũng như ý. Ta càng cố nắm chặt, càng dễ vụt mất. Càng cưỡng cầu, càng dễ khổ đau. Chỉ khi đi qua những thăng trầm, ta mới hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở những gì ta theo đuổi, mà nằm ở cách ta buông bỏ. Nửa đời sau, chỉ khi biết tùy duyên, chấp nhận và buông bỏ những cố chấp, ta mới có thể thực sự an nhiên. Mỗi người trong chúng ta đều đã từng trải qua những mất mát, những lần tuyệt vọng khi mọi thứ không đi theo quỹ đạo mà ta mong muốn. Có những người dành cả đời để theo đuổi danh vọng, địa vị, để rồi nhận ra thứ họ đánh đổi là sức khỏe, là bình yên trong tâm hồn. Có những người níu giữ một mối quan hệ đã không còn vẹn tròn, để rồi đau khổ triền miên chỉ vì sợ mất đi một người đã không còn thuộc về họ. Có những điều ta tưởng là may mắn, nhưng hóa ra lại là thử thách. Có những điều ta cho là bất hạnh, nhưng lại là một cơ hội để bắt đầu lại. Cuộc đời là một dòng sông, càng chảy qua nhiều ghềnh thác, ta càng học được cách uống mình, học được cách chấp nhận. Tùy duyên không phải là buông xuôi, mà là biết đón nhận mọi thứ bằng một tâm thế nhẹ nhàng. Như dòng nước, không chống lại con đường của mình, mà mềm mại ôm lấy mọi thử thách, cuối cùng cũng hòa vào biển lớn. Người biết tùy duyên không phải là người yếu đuối, mà là người hiểu rõ mọi chuyện trong đời đều có nhân duyên của nó. Khi nhân duyên hội đủ, hoa sẽ tự nở. Khi nhân duyên tan, lá cũng sẽ tự rơi. Hôm nay, hãy cùng nhau lắng nghe 5 câu chuyện thấm thía, giúp bạn suy ngẫm sâu sắc hơn về cách sống tùy duyên, để lòng nhẹ hơn, để tâm an nhiên hơn giữa cuộc đời đầy biến động. Mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của cuộc sống, giúp ta hiểu rằng buông bỏ không phải là mất mát, mà là mở ra một cánh cửa mới cho chính mình. Khi ta bớt mong cầu, bớt chấp niệm, hạnh phúc sẽ đến theo những cách mà ta không ngờ tới. Câu chuyện số 1, người bán hàng rong và bát cháo nóng. Ngày đó, tôi là một chàng trai trẻ đầy tham vọng, luôn chạy theo những mục tiêu lớn lao. Tôi muốn có một sự nghiệp rực rỡ, một cuộc sống dư dả và sự ngưỡng mộ từ những người xung quanh. Tôi luôn tự nhủ rằng chỉ cần cố gắng hết mình, tôi sẽ đạt được tất cả. Nhưng chính vì vậy mà tôi luôn cảm thấy mệt mỏi, lúc nào cũng lo lắng về tương lai, sợ hãi thất bại và chưa bao giờ thực sự hài lòng với hiện tại. Một ngày mùa đông lạnh giá, khi tôi vừa bước ra khỏi tòa nhà văn phòng sau một ngày dài mệt mỏi, lòng đầy chán chường vì công việc không suôn sẻ như mong đợi, tôi vô tình nhìn thấy một người phụ nữ bán hàng rong bên đường. Bà ngồi co ro bên gánh cháo nghi ngút khói, dáng người nhỏ bé, đôi tay gầy guộc, nhưng vẫn thoăn thoắt múc từng bát cháo nóng hổi cho khách. Tôi đứng lại, không hẳn vì đói, mà chỉ là muốn tìm một chút hơi ấm giữa đêm lạnh giá. Bà cụ nhìn tôi mỉm cười hiền hậu. Cháu ngồi xuống đi, ăn một bát cho ấm bụng. Tôi gật đầu, ngồi xuống chiếc ghế nhựa nhỏ bên gánh cháo. Bà cẩn thận múc một bát đầy, rắc thêm chút hành lá xanh tươi, rồi nhẹ nhàng đặt trước mặt tôi. Hơi nóng tỏa ra làm ấm cả đôi bàn tay lạnh cống của tôi. Hôm nay trời lạnh quá bà nhỉ, sao bà không nghỉ một hôm cho khỏe? Tôi hỏi, lòng thoáng chút ái ngại. Bà cười hiền từ, bà quen rồi. Cháu à, ngày nào cũng ra đây, không chỉ vì mưu sinh mà còn vì vui. Tôi nhìn bà, có chút khó hiểu. Bán hàng vất vả thế này mà bà thấy vui à? Bà gật đầu, vừa múc cháo cho khách, vừa nói, mỗi ngày bà đều gặp đủ kiểu người. Có người vội vã, có người kiên nhẫn, có người vừa ăn vừa tâm sự, có người chỉ im lặng húp từng muỗng cháo. Nhưng ai cũng có một câu chuyện riêng của họ. Bà ở đây lắng nghe, chia sẻ và giúp họ ấm lòng bằng một bát cháo nóng. Thế là đủ rồi. Tôi khẽ sững người. Cả ngày hôm đó, tôi đã cáu kỉnh vì công việc không thuận lợi. Tôi đã chán nản vì không đạt được mục tiêu mình mong muốn. Tôi cứ mãi chạy theo những thứ xa vời mà quên đi những điều đơn giản cũng có thể mang lại hạnh phúc. Một bát cháo nóng giữa đêm đông, một nụ cười hiền hậu, một cuộc trò chuyện giản dị, tất cả những thứ đó có thể làm dịu lòng người đến thế.
Tôi tò mò hỏi: bà có bao giờ cảm thấy mệt mỏi không? Bà gật đầu: có chứ. Nhưng rồi bà lại nghĩ mình còn sức khỏe, còn làm được thì cứ làm. Chỉ cần mình vui với điều mình đang làm, thế là đủ. Tôi im lặng, húp từng muỗng cháo nóng. Hương vị ấy không chỉ làm ấm bụng mà còn làm ấm lòng tôi. Đêm hôm đó, trên đường về nhà, tôi cứ mãi suy nghĩ về lời bà nói. Tôi nhận ra rằng bao lâu nay mình cứ mãi theo đuổi những thứ xa xôi mà quên mất giá trị của những khoảnh khắc nhỏ bé trong đời. Tôi cứ nghĩ rằng hạnh phúc là phải đạt được điều gì đó thật lớn lao, mà không biết rằng đôi khi hạnh phúc đơn giản chỉ là tận hưởng những điều đang có, biết đủ và biết trân trọng. Từ ngày hôm đó, tôi thay đổi cách nhìn về cuộc sống. Tôi vẫn nỗ lực nhưng không còn quá áp lực bản thân. Tôi học cách tận hưởng từng ngày, trân trọng những điều nhỏ bé và không để những lo lắng về tương lai làm mất đi niềm vui của hiện tại. Thỉnh thoảng, khi có dịp, tôi lại quay lại góc phố cũ để ghé thăm bà cụ. Tôi không còn đến chỉ vì một bát cháo, mà vì tôi muốn gặp bà, muốn nghe những câu chuyện đời giản dị mà sâu sắc. Và tôi hiểu rằng đôi khi hạnh phúc không phải là thứ ta phải tìm kiếm ở đâu xa, mà nó luôn hiện hữu quanh ta, chỉ cần ta biết mở lòng để đón nhận. Câu chuyện số 2: người cha và tấm gương vợ. Tôi từng biết một người đàn ông đã dành cả cuộc đời để theo đuổi sự hoàn hảo. Ông là một người cha nghiêm khắc, một người chồng tận tụy, một nhân viên xuất sắc. Ông luôn tin rằng nếu mình cố gắng đủ nhiều, nếu ông làm mọi thứ thật đúng đắn, cuộc sống sẽ diễn ra như mong đợi. Nhưng đời không như là mơ, và chính những kỳ vọng quá lớn đã trở thành gánh nặng trên vai ông. Ngày con trai ông thi trượt đại học, ông nổi giận. Ông đã đặt vào đứa con ấy tất cả niềm tin, tất cả mong ước về một tương lai rực rỡ. Cả đời ông chưa từng thất bại, chưa từng chấp nhận điều gì ngoài sự hoàn hảo. Nhưng giờ đây, con trai ông, người mà ông đã dạy dỗ bằng tất cả kỳ vọng, lại khiến ông thất vọng. Ông không nói chuyện với con trong suốt một tuần. Mỗi ngày trở về nhà, ông chỉ im lặng, ngồi nhìn ra khoảng sân trước nhà, nơi có một chậu cây bonsai mà ông đã tỉ mỉ cắt tỉa suốt 10 năm trời. Một buổi chiều, khi đang cắt tỉa nhành cây, tay ông vô tình chạm vào chiếc gương nhỏ đặt gần đó. Chiếc gương rơi xuống nền gạch và vỡ tan. Ông sững người nhìn những mảnh vỡ dưới chân, lòng trào lên một cảm giác khó tả, giống như những mảnh vỡ trong tâm hồn ông bấy lâu nay. Con trai ông đứng gần đó, nhìn cha, ngập ngừng nói: "Bố ơi, con xin lỗi vì đã làm bố thất vọng." Ông lặng lẽ cúi xuống nhặt từng mảnh gương vỡ. Một lúc sau, ông thở dài, giọng nhẹ nhàng hơn bao giờ hết: "Chiếc gương này đã vỡ rồi, dù có cố gắng ghép lại, nó cũng không thể như cũ. Nhưng con biết không, gương vỡ không có nghĩa là vô dụng. Người ta có thể dùng những mảnh gương này để làm tranh khảm, để tạo ra một thứ gì đó mới, khác biệt nhưng vẫn có giá trị." Con trai ông ngạc nhiên khi thấy cha không còn giận dữ. Cậu lặng lẽ giúp ông thu dọn, rồi ngồi xuống bên cạnh, lắng nghe ông nói tiếp: "Bố đã từng nghĩ rằng mọi thứ trong cuộc đời này phải hoàn hảo. Bố muốn con thành công, muốn gia đình mình luôn hạnh phúc, muốn mọi chuyện diễn ra đúng như kế hoạch. Nhưng giờ đây, nhìn chiếc gương vỡ này, bố nhận ra một điều: đôi khi cuộc sống không theo ý mình, và ta phải học cách chấp nhận." Đứa con im lặng một hồi lâu, rồi chợt hỏi: "Nhưng làm sao để chấp nhận hả bố? Làm sao để khi thất bại, ta không đau khổ?" Người cha mỉm cười: "Khi một thứ gì đó không thể thay đổi, con chỉ có hai lựa chọn: hoặc là đau khổ vì nó, hoặc là chấp nhận nó như một phần của cuộc sống. Khi con chọn đau khổ, con chỉ tự làm tổn thương chính mình. Nhưng nếu con chấp nhận, con sẽ có cơ hội để bước tiếp và tìm một hướng đi khác." Tối hôm đó, hai cha con ngồi nói chuyện rất lâu. Lần đầu tiên, người cha kể về những lần ông cũng từng thất bại trong quá khứ, về những điều ông từng tiếc nuối. Và cũng lần đầu tiên, con trai ông cảm thấy khoảng cách giữa hai cha con không còn xa nữa. Một tháng sau, cậu thanh niên quyết định học lại để thi lần nữa. Nhưng không phải vì áp lực từ cha, mà vì cậu đã hiểu rằng mình có quyền sai lầm, và quan trọng hơn là có quyền làm lại từ đầu. Còn người cha, từ ngày hôm đó, đã thôi không còn ép buộc mọi thứ phải theo ý mình. Ông học cách buông bỏ những kỳ vọng quá lớn, học cách yêu thương con trai vô điều kiện,
và học cách chấp nhận những điều không hoàn hảo trong cuộc sống. Chiếc gương vỡ ngày hôm đó đã trở thành một bức tranh khảm treo trong phòng khách, một lời nhắc nhở rằng đôi khi những gì đã vỡ không cần phải ghép lại như cũ, mà có thể biến thành một điều gì đó mới mẻ và đẹp đẽ hơn. Câu chuyện số 3: Người đàn ông và con diều đứt dây. Có một người đàn ông từng dành cả cuộc đời để nắm giữ mọi thứ trong tay. Ông muốn kiểm soát công việc, gia đình, tài sản, các mối quan hệ, tất cả đều phải theo ý mình. Ông nghĩ rằng nếu có thể giữ chặt, không để bất cứ thứ gì rời xa, thì cuộc sống sẽ luôn ổn định, sẽ không có đau khổ, mất mát. Nhưng rồi, mọi chuyện không diễn ra như ông mong muốn. Khi sự nghiệp lên đến đỉnh cao, vợ ông rời bỏ ông vì không chịu nổi sự kiểm soát ngột ngạt. Đứa con trai duy nhất cũng tránh xa ông, bởi nó cảm thấy không thể làm gì theo ý mình. Công ty ông điều hành cũng gặp khó khăn, không phải vì thiếu năng lực, mà vì chính ông, người không bao giờ chịu buông tay, luôn muốn mọi thứ phải theo kế hoạch của mình. Một ngày nọ, quá mệt mỏi với cuộc sống, ông ra bờ sông gần nhà để thư giãn. Ông ngồi trên một băng ghế cũ, ánh mắt vô hồn nhìn lên bầu trời. Bỗng, ông thấy một cậu bé đang thả diều. Cánh diều bay rất cao, lộng gió và tự do. Nhưng rồi, một cơn gió mạnh kéo tới, sợi dây bị đứt và con diều lao vút đi. Cậu bé không chạy theo, không hốt hoảng, mà chỉ đứng đó, mỉm cười nhìn con diều bay xa dần. Người đàn ông ngạc nhiên, tiến đến hỏi: "Cháu không buồn khi con diều bị đứt dây à?" Cậu bé lắc đầu: "Ban đầu có một chút ạ, nhưng rồi cháu nghĩ nếu con diều đã muốn đi thì cứ để nó đi. Nếu cháu giữ chặt quá, nó cũng không thể bay cao được." Người đàn ông lặng người. Ông chợt nhận ra mình đã sống cả đời như thế, cố nắm giữ mọi thứ vì sợ mất đi. Nhưng chính sự níu kéo ấy lại khiến mọi thứ dần rời xa ông. Hôm đó, ông trở về nhà và gọi điện cho con trai. Ông không trách móc, không yêu cầu con phải về thăm ông ngay lập tức, mà chỉ nhẹ nhàng hỏi thăm, lắng nghe, không còn áp đặt bất cứ điều gì. Lần đầu tiên sau nhiều năm, cuộc trò chuyện giữa hai cha con kéo dài hơn 1 tiếng đồng hồ, không có căng thẳng hay áp lực. Rồi ông tìm gặp vợ cũ, không phải để níu kéo hay trách móc, mà để nói một lời xin lỗi mà ông chưa từng dám nói trước đây. Bà mỉm cười, không quay lại, nhưng ít nhất giữa hai người đã không còn oán hận. Trong công việc, ông bắt đầu tin tưởng nhân viên hơn, không còn kiểm soát từng chi tiết nhỏ, không còn muốn mọi thứ phải hoàn hảo như ý mình. Và lạ thay, khi ông buông tay một chút, công ty lại vận hành trơn tru hơn. Những người xung quanh, ông cũng cảm thấy thoải mái hơn, làm việc hiệu quả hơn. Từ ngày hôm đó, ông học cách để mọi thứ tự nhiên hơn, bớt cố chấp hơn. Và ông nhận ra khi không còn níu giữ, mọi thứ bỗng trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Con diều đứt dây ấy đã dạy ông một bài học lớn. Không phải lúc nào giữ chặt cũng là tốt. Đôi khi, để một thứ gì đó tự do cũng là cách giúp nó trở nên đẹp đẽ và vững vàng hơn. Câu chuyện số 4: Người lữ hành và gánh nặng trên vai. Có một người đàn ông dành cả đời để theo đuổi danh vọng, tiền bạc và những điều ông tin rằng sẽ mang lại hạnh phúc. Ông không ngừng làm việc, không ngừng tính toán, không ngừng cố gắng để có nhiều hơn, bởi ông sợ nếu mình dừng lại, tất cả sẽ mất đi. Nhưng càng chạy theo, ông lại càng cảm thấy trống rỗng, mệt mỏi và chẳng bao giờ thật sự cảm thấy đủ đầy. Một ngày, trong một cơn suy sụp, ông quyết định đi thật xa, rời khỏi thành phố ồn ào. Ông lang thang đến một vùng quê xa lạ, nơi có những cánh đồng lúa trải dài, những dòng suối trong vắt và những ngọn núi mờ sương buổi sáng. Khi đi qua một con đường núi quanh co, ông gặp một vị sư già đang thong thả bước đi, trên lưng đeo một chiếc túi vải cũ. Nhìn vẻ mặt an nhiên của vị sư, ông cảm thấy tò mò và tiến đến hỏi: "Thầy đang đi đâu vậy?" Vị sư cười hiền hòa: "Ta chẳng có điểm đến nào cả, chỉ đi và tận hưởng từng bước chân." Người đàn ông nhíu mày, nhưng không có mục tiêu, chẳng phải rất lãng phí thời gian sao? Vị sư chỉ vào chiếc túi trên lưng ông: "Ông có thể cho ta xem trong đó có gì không?" Người đàn ông mở túi ra. Trong đó là những món đồ ông đã mang theo: tiền bạc, giấy tờ, một chiếc đồng hồ đắt tiền, điện thoại và cả những cuốn sổ ghi chép kế hoạch của ông. Vị sư gật gù. Đây là tất cả những gì ông cho là quan trọng
đúng không? Người đàn ông gật đầu, đúng vậy. Nếu không có chúng, tôi sẽ mất tất cả. Vị sư mỉm cười, nhấc chiếc túi vải của mình lên. Còn trong túi của ta chỉ có một bộ y phục, một bình nước và một ít lương thực đủ cho vài ngày. Nhưng ta lại chẳng cảm thấy thiếu thốn điều gì cả. Người đàn ông không hiểu, nhưng nếu thầy không có tiền, không có kế hoạch, làm sao thầy sống được? Vị sư nhìn ông một lúc rồi nhẹ nhàng nói, ông có biết vì sao ông luôn cảm thấy mệt mỏi không? Vì ông đang gánh trên vai quá nhiều thứ. Ông nghĩ rằng chúng sẽ mang lại hạnh phúc, nhưng thật ra chúng đang làm ông kiệt sức. Người đàn ông sững người. Vị sư tiếp tục, cuộc sống giống như một hành trình leo núi. Nếu ông cứ mang theo quá nhiều hành lý, bước chân sẽ nặng nề, càng đi càng khổ. Nhưng nếu ông dám đặt xuống những thứ không thực sự cần thiết, ông sẽ thấy mình nhẹ nhõm hơn, tự do hơn. Người đàn ông cúi đầu suy nghĩ. Suốt bao năm qua, ông đã cố nắm giữ quá nhiều thứ: công việc, tiền bạc, danh vọng, sự kỳ vọng của người khác. Nhưng ông có thực sự hạnh phúc không? Hay chỉ là một kẻ điên cuồng chạy theo những thứ không bao giờ có điểm dừng? Lần đầu tiên trong đời, ông hiểu ra rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều hơn, mà đến từ việc biết đủ. Biết đủ thì tâm an, biết buông thì lòng nhẹ. Hôm đó, ông không tiếp tục hành trình nữa, mà ngồi lại bên con suối, lắng nghe tiếng nước chảy, ngắm nhìn bầu trời rộng lớn. Trong khoảnh khắc ấy, ông cảm thấy một sự bình yên mà trước nay chưa từng có. Và ông biết rằng từ nay về sau, mình sẽ sống khác đi. Không còn chạy theo những thứ phù phiếm, không còn để bản thân bị cuốn vào vòng xoáy của tham vọng. Ông sẽ học cách sống nhẹ nhàng hơn, chậm rãi hơn và trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời. Bởi vì khi ta hiểu sâu về chính mình, về cuộc sống, ta mới có thể thực sự thanh thản mà bước tiếp. Câu chuyện số 5, chiếc cốc nước và gánh nặng vô hình. Trong một buổi hội thảo về cuộc sống, một vị giáo sư tâm lý bước vào lớp học, trên tay cầm một chiếc cốc chứa đầy nước. Ông đưa chiếc cốc lên cao và hỏi các học viên, các anh chị nghĩ rằng chiếc cốc này nặng bao nhiêu? Mọi người bắt đầu đoán, 200 gram, 300 gram, có người nói 500 gram. Giáo sư mỉm cười và nói, thật ra, trọng lượng tuyệt đối của chiếc cốc không quan trọng. Điều quan trọng là tôi cầm nó bao lâu. Nếu tôi cầm trong 1 phút, chẳng có gì đáng nói. Nếu tôi cầm trong 1 giờ, cánh tay tôi sẽ bắt đầu thấy mỏi. Nhưng nếu tôi giữ nó cả ngày, chắc chắn cánh tay tôi sẽ tê cứng, đau đớn, thậm chí không thể nhấc lên nổi nữa. Ông dừng lại, nhìn các học viên, rồi tiếp tục. Trong cuộc sống, những muộn phiền, lo lắng cũng giống như chiếc cốc này. Nếu ta chỉ giữ chúng một lúc, chúng không ảnh hưởng quá nhiều. Nhưng nếu ta cứ nắm chặt mãi, để chúng đè nặng trong tâm trí cả ngày, cả tháng, cả năm, ta sẽ kiệt quệ. Lớp học chìm trong im lặng, ai cũng suy ngẫm về những điều ông vừa nói. Sau đó, giáo sư đặt chiếc cốc xuống bàn và cười hiền hậu. Để không còn muộn phiền, điều quan trọng không phải là tìm cách làm nó biến mất ngay lập tức, mà là biết đặt nó xuống đúng lúc. Câu chuyện ấy làm tôi nhớ đến chính mình. Có một thời gian, tôi chìm trong lo âu và suy nghĩ tiêu cực. Công việc không như ý, những kế hoạch tương lai cứ dở dang, các mối quan hệ thì ngày càng xa cách. Tôi thường xuyên mất ngủ, đầu óc lúc nào cũng trĩu nặng bởi những câu hỏi: mình có đủ giỏi không? Nếu thất bại thì sao? Người khác nghĩ gì về mình? Tôi lo lắng về quá khứ, sợ hãi về tương lai và không hề nhận ra rằng mình đang bỏ quên hiện tại. Rồi một ngày, tôi tình cờ gặp một bác bán hàng rong trên đường. Trời hôm đó rất nóng, nhưng bác vẫn vui vẻ, miệng cười rạng rỡ khi mời khách mua từng chiếc bánh nhỏ. Tôi tò mò hỏi, bác làm công việc này có mệt không ạ? Bác cười hiền hậu, mệt chứ cháu, nhưng bác thấy vui vì mỗi ngày đều có người mua bánh, có người trò chuyện cùng bác. Cuộc sống có thể chẳng dễ dàng, nhưng mình cứ làm hết lòng, rồi chuyện gì đến cũng sẽ đến thôi. Câu trả lời ấy làm tôi lặng người. Tôi đã từng nghĩ rằng chỉ khi nào mọi chuyện hoàn hảo, tôi mới có thể an lòng. Nhưng có lẽ cuộc sống chưa bao giờ hoàn hảo. Có những điều không thể kiểm soát, có những chuyện dù lo lắng đến đâu cũng không thể thay đổi. Vậy tại sao ta không học cách buông nhẹ những gánh nặng trong lòng, tập trung vào những gì đang có? Tôi bắt đầu thực hành một điều rất đơn giản. Mỗi khi cảm thấy lo lắng hay buồn bã,
Tôi dừng lại, hít thở sâu và tự hỏi mình có thể làm gì ngay bây giờ để tốt hơn. Nếu có thể giải quyết, tôi hành động ngay. Nếu không thể, tôi học cách chấp nhận và buông bỏ. Và tôi nhận ra khi không còn cố gắng kiểm soát mọi thứ, tôi thấy nhẹ nhàng hơn. Khi không để những suy nghĩ tiêu cực lấn át, tôi sống trọn vẹn hơn. Bí quyết để không còn muộn phiền đôi khi chỉ đơn giản là học cách đặt chiếc cốc xuống. Từ 5 câu chuyện trên có thể thấy rằng cuộc sống vốn dĩ không hoàn hảo, và mỗi người đều có những gánh nặng, những nỗi lo riêng. Chúng ta thường bị cuốn vào vòng xoáy của muộn phiền, cố gắng kiểm soát mọi thứ, níu giữ những điều đã qua hoặc lo sợ về những điều chưa đến. Nhưng càng chấp niệm, ta càng khổ đau, càng cố nắm giữ, ta càng mỏi mệt. Những câu chuyện này cho tôi một góc nhìn sâu sắc hơn về cách sống, chấp nhận, buông bỏ và trân trọng hiện tại. Chiếc cốc nước và gánh nặng vô hình dạy rằng nỗi buồn hay lo âu cũng giống như một chiếc cốc nước. Nếu ta giữ nó quá lâu, ta sẽ kiệt sức. Nhưng nếu ta biết đặt xuống đúng lúc, tâm hồn sẽ được giải phóng. Có những thứ càng cố níu giữ, càng xa rời nhắc nhở tôi rằng nhiều khi sự cố chấp chỉ làm ta thêm đau đớn. Buông tay không phải là từ bỏ, mà là mở ra một con đường mới để bản thân được nhẹ nhàng hơn. Hiểu sâu để sống thanh thản hơn giúp tôi nhận ra rằng khi ta hiểu rõ bản chất cuộc sống, hiểu về vô thường, nhân quả, ta sẽ không còn oán trách hay đau khổ. Chỉ khi có sự hiểu biết đúng đắn, ta mới có thể sống thanh thản. Chấp nhận để tâm hồn nhẹ nhõm dạy tôi rằng không phải lúc nào cuộc đời cũng thuận lợi như ý muốn. Nhưng nếu ta học cách chấp nhận và thích nghi, ta sẽ bớt khổ đau và tìm thấy sự an nhiên. Bí quyết đơn giản để không còn muộn phiền cho tôi bài học quý giá. Hạnh phúc không đến từ việc loại bỏ hết mọi khó khăn, mà đến từ thái độ của ta đối với cuộc sống. Khi không cố gắng kiểm soát tất cả, khi học cách buông xuống những suy nghĩ nặng nề, ta mới thực sự cảm nhận được sự bình yên. Bài học rút ra: có những điều trong cuộc sống ta không thể thay đổi, nhưng ta có thể thay đổi cách nhìn nhận về chúng. Học cách buông bỏ không phải là bỏ mặc, mà là để tâm hồn nhẹ nhàng hơn. Chấp nhận không có nghĩa là đầu hàng số phận, mà là để bản thân bớt đau khổ khi mọi thứ không như ý. Đừng đợi đến khi cuộc sống hoàn hảo mới cho phép mình hạnh phúc. Hạnh phúc thật sự đến từ sự an nhiên trong tâm hồn, từ việc biết đủ, biết buông và biết sống trọn vẹn với hiện tại.